Hôm nay là ngày thứ 7 của đợt bùng phát zombie. Tôi cầm một bát bún ốc, vừa ăn vừa lo lắng nhìn ra ngoài cửa sổ. Trong ngày tận thế không ai sống sót này, ở đó xuất hiện một người sống. Tên tôi là Nguyệt Nguyệt. Vào ngày mùng 1 tháng 7 năm 2024, thây ma bùng phát. Ngày tận thế sẽ đến từ hư không. Cho ngày này, tôi đã chuẩn bị cả 7 tháng rồi. Mọi người biết chuyện này đều nói tôi bị điên. Thực ra trước khi ngày này đến, tôi cũng không chắc mình có bị điên hay không. 7 tháng trước, tôi đã lái xe về nhà. Khi chúng tôi nhìn thấy góc đi ra, mọi thứ đều muộn. Khi tôi thức dậy, tất cả đều là màu trắng chói mắt. Là người sống sót duy nhất trong vụ tai nạn. Chưa kịp bị khống chế thì đã bị nỗi sợ hãi lớn nuốt chửng. Bởi vì tầm nhìn của tôi trượt xuống bên phải, một dòng phụ đề xuất hiện. Còn 5106 giờ 50 ngày nữa là mất điện xuất hiện. Tin hay không? Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Cái kế ngược mà tôi nghĩ sẽ biến mất sau khi ngủ một giấc, lúc nào cũng ngoan cố tồn tại. Sau, tôi đã nói chuyện này với người bạn thân nhất của tôi, Meiji. Cô ấy lại là vẻ mặt không nói nên lời nhìn tôi nếu là cô. Chuẩn bị đi. Bị thây ma cắn chết là nhỏ, chết đó là lớn. Tôi bị sốc. Cô thực sự tin rằng sẽ có xác sống? Ai biết được. Anh trai tôi làm thêm giờ ngày càng nhiều, lại bí ẩn hỏi cái gì cũng không nói. Tôi xem, một ngày nào đó virus sẽ hủy diệt thế giới này. Bệnh của anh trai cô ấy ở tỉnh chúng tôi, công việc nghiên cứu độc. Thực ra trong lòng tôi vẫn giữ thái độ hoài nghi. Nếu cô không thể quyết định, tôi sẽ đi với cô. Cô ấy nắm lấy tay tôi, kế hoạch tự cứu ngày tận thế tăng lên. Trong những ngày sau đó, hai chúng tôi bắt đầu xây dựng nơi trú ẩn của ngày tận thế. Đầu tiên là tầng trên cùng cao 36 tầng. Ngoài ra còn có một sân thượng lớn rộng gần 100 m². Sau đó còn lấy kính trong phòng. Tất cả đổi thành kính phối cảnh một chiều. Rèm cửa cũng thêm vật liệu che bóng dày. Như thế này, những người bên ngoài không thể nhìn thấy tình hình trong nhà. Bởi vì mái nhà là một không gian tương đối lớn. Vì vậy, tôi đã từ bỏ ý tưởng niêm phong hoàn toàn kính cường lực. Thế là ngày hôm sau gọi sư phụ đến, nhấn một vòng dây thép gai cao bao nhiêu cho sân thượng. Nhắc đi nhắc lại nhất định phải vững chắc và vững chắc. Tôi có chút không thích giao tiếp với người lạ. Vì vậy, hầu hết các giao tiếp được thực hiện bởi Meiji. Khi tôi cầm nước trà cho sư phụ bước vào phòng khách, đang nghe hai người nói chuyện. Cô gái: Sân thượng tốt, cô đang làm gì vây quanh? Meiji hạ giọng: Sư phụ, căn nhà này không phải của tôi, là của bạn tôi. Cô ta có chút vấn đề ở đây. Sư phụ sợ hãi thất sắc. Đầu óc cô ta có vấn đề, phải không? Bạn tôi luôn bị ảo tưởng nguy hiểm, luôn cảm thấy người khác muốn hại cô ấy. Vì vậy, cô bị ảnh hưởng. Sau đó lắp một thanh lưới điện trên dây thép gai này. Muốn loại công suất lớn đó, thanh toán lần trước. Đó là cách cô ấy thường giao tiếp với người khác. Sau khi tôi tức giận không rõ, xem xét vấn đề cung cấp điện, tôi đã liên hệ với các chuyên gia trực tuyến lần đầu tiên để lắp đặt hệ thống năng lượng mặt trời. Ngày hôm sau, nhìn thấy các tấm pin mặt trời lấp đầy một nửa sân thượng, trong lòng tôi lập tức thư giãn. Nhưng Meiji còn có thể mua được hơn tôi. Tôi nhìn thấy 10 hộp pin trên mặt đất, hít một ngụm khí lạnh. Có phải là mua quá nhiều không? Tôi nghi ngờ nếu những viên pin này chỉ dùng để chiếu sáng, có thể 10 năm cũng không dùng hết. Meiji đến đây, dấu hiệu thời gian hôm nay vẫn còn đó không? Tôi thở dài: vẫn còn đó. Còn 3241 giờ và 36 phút trước khi thây ma xuất hiện. Đếm ngược bình thường là một cái gai trong mắt tôi. Meiji là một khuôn mặt: không sao đâu, Chúa phù hộ, mỗi xu chi tiêu đều có phần thưởng. Vấn đề của cửa hàng đã được giải quyết. Tiếp theo là nước. Tôi đã tính toán với Meiji, lượng nước uống của một người trưởng thành mỗi ngày là khoảng 2 lít. Vậy hai người một năm 2000 lít là đủ rồi. Sau đó hai chúng tôi chạy khắp các siêu thị lớn. Sau một số thao tác như mua nước và thoát nước, cuối cùng cũng có đủ 400 thùng 5 lít nước tinh khiết. Sau đó vẫn còn ở sân thượng, không gian còn lại bố trí một miếng dâu nhỏ, chọn một số loại rau có chu kỳ tăng trưởng ngắn hơn. Đếm ngược hiển thị, khoảng cách thây ma xuất hiện còn hơn 2 tháng nữa. Đã đến lúc tích trữ thức ăn. Đầu tiên tôi mua 2 tủ đông 200 lít, 2 tủ lạnh 400 lít, nghĩ rằng thịt mua trực tuyến chắc chắn không tươi lắm. Sáng sớm hôm sau, chúng tôi lái xe đến chợ, mua tổng cộng 30 cân thịt lợn, thịt cừu 36 cân, thịt bò 40 cân, một số nội tạng động vật. Meiji vừa chuyển đồ đạc về phía xe, một bên trêu chọc: heo, dê, đừng trách tôi chỉ là người khuân vác. Sau đó mấy chục thế hệ mì gạo cũng liên tục vào nhà, thậm chí còn mua hơn chục hộp lẩu tự sôi, cơm tự sôi.
Nhìn vào danh sách trên tay, sau khi chuẩn bị xong từng cái một, chúng tôi lại đến trung tâm mua sắm, quét sạch đồ ăn nhẹ yêu thích của họ để mua sắm một vài xe. Tôi đã mệt mỏi trong vài tháng, tôi vừa định ngủ một giấc nhiên nghĩ đến, có phải còn thứ gì chưa mua không? Và cả vũ khí nữa. Ngày hôm sau, trong cửa hàng vũ khí, mua rất nhiều công cụ nặng. Thời gian trôi nhanh, thời hạn đến rồi. Còn 24 giờ nữa là đến khi thầy ma xuất hiện. Tôi đã bị phân tâm cả ngày. Meiji kéo tôi ra ngoài. Tôi định ăn một bữa lẩu gần khu phố. Thành thật mà nói, tôi thực sự vô vị. Không sao đâu. Đây là bữa tối cuối cùng. Bởi vì giọng nói của cô ấy quá lớn, đổi lại ánh mắt ngạc nhiên của anh trai xếp hàng bên cạnh. Tôi nhanh chóng dùng tay chạm vào cô ta. Meiji nhỏ giọng lẩm bẩm xem cái gì xem. Chưa bao giờ thấy người đẹp ăn lẩu. Hai anh trai bên cạnh nhìn nhau cười. Đúng là Meiji vẫn nhìn chằm chằm bọn họ hồi lâu. Anh nhìn cái gì? Meiji lén lút đến đây. Bạn xem hai người họ có giống một cặp không? Ngay khi tôi muốn nói chuyện, anh trai bên cạnh đột nhiên ác độc nhìn về bên này một cái. Meiji cũng chú ý đến ánh mắt đối diện. Thành thật nhiều. Thật là đáng sợ. Mắt anh ta lạnh quá. Nửa đêm tôi nằm trên giường, xem đếm ngược của hệ thống. Còn 5 phút 47 giây trước khi thầy ma xuất hiện. Tôi chưa bao giờ buồn ngủ. Cẩn thận đi vào phòng khách. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ và thở phào nhẹ nhõm. Có phải là ý trời không? Vậy tại sao lại là tôi? Tôi không có thiện cảm với con người. Cô đã bao giờ nghĩ lão nhân gia đối với nhân loại cũng không có hảo cảm đâu. Tôi ngạc nhiên quay đầu lại. Đó là Meiji. Cô ấy đến chỗ tôi. Có thể cô không tin. Tôi đã đợi ngày này rất lâu rồi. Tôi không ngờ trông có vẻ đơn giản và sống động, lại có thể che giấu tâm sự như vậy. Lúc đó tôi cũng không biết phải nói gì. Chỉ là thời gian trôi qua từng phút từng giây. Tôi càng ngày càng bối rối. Từ cái nhìn của Meiji, cô ấy cũng hoảng sợ như tôi. Còn 10 giây nữa là thầy ma xuất hiện. 3 giây, 2 giây. 1 giây bầu trời xanh xuất hiện vô số con chim lớn nhỏ. Ở đây liên tục. Gió lớn trên bầu trời đêm. Khi đám mây bị thổi bay, mặt trăng bị đêm tối quỷ dị nuốt chửng. Bầu trời tối ngay lập tức. Meiji lo lắng nhìn tôi thế nào. Đến giờ rồi. Vậy còn thầy ma thì sao? Tôi nhìn ra cửa sổ. Không có gì bất thường ngoại trừ màu đen. Không phải là đâu. Nếu thật sự là một căn phòng đầy đồ tiếp tế, nhưng thật sự thành trâu ngựa rồi. Làm sao có thể? Chúng tôi không có ở đây. Không có nghĩa là chỗ khác cũng không có. Tôi lên mạng tìm xem. Do sự biến mất của đếm ngược, dây trong đầu tôi cũng bị đứt. Đầu óc bối rối. Tôi tạm biệt Meiji. Tôi buồn ngủ. Đi ngủ. Gọi cho tôi khi có tin tức. Tôi vừa chuẩn bị đi. Chờ đã. Meiji, đưa điện thoại cho tôi. Quốc gia bên cạnh xuất hiện thầy ma. Hot nhất là một video. Trong nền video là một quán bar. Một thanh niên bước vài bước, đột nhiên ngã xuống đất. Meiji nhắc tôi là cô nhìn vào chân anh ta. Tay và chân của người đàn ông bị xoắn trong một tư thế kỳ lạ. Giây tiếp theo, người đàn ông lập tức bay lên, cắn điên cuồng vào một người đàn ông khác. Rõ ràng hắn không còn là con người nữa. Meiji và tôi ngạc nhiên không nói nên lời. Tôi đột nhiên không còn buồn ngủ nữa. Tôi đã kiểm tra lại cửa sổ và đặt một cái bàn trên cổng. Ngày hôm sau khi tôi mở điện thoại, trên mạng đã bùng nổ rồi. Cái gì vậy? Thật là khủng khiếp. Không phải video giả mạo phải không? Quân đội thì sao? Ngay cả nhóm chủ sở hữu cộng đồng cũng hoạt động. Các anh em có thấy tin tức về thầy ma không? Nghiệp vụ có không? Có nhận được thông báo gì không? Sẽ không đi qua chứ? Tôi đi mua đồ. Lát nữa còn có thể vào được không? Tin tức cũng trả lời đã hủy tất cả giao thông với nước láng giềng. Kêu gọi người dân không ra ngoài trong trường hợp không cần thiết. Đừng tranh giành nguồn cung cấp một cách mù quáng. Nhưng theo quan sát của tôi, đêm qua đã có người tranh giành vật tư rồi. Sáng hôm sau, tình hình trở nên tồi tệ hơn. Trên đường phố hỗn loạn. Tất cả đều là những kẻ cướp hàng, âm thanh còi xe hơi. Buổi tối tôi buồn ngủ đến nỗi đi ngủ sớm. Nhưng một tiếng hét bên ngoài cửa sổ lại xuyên qua bầu trời đêm. Tôi bị tiếng kêu thảm thiết này đánh thức. Nhịp tim nhanh kinh ngạc. Đi nhanh đến cửa sổ. Meiji cũng đi theo. Cô ấy lo lắng. Âm thanh hình như là từ khu phố của chúng tôi. Tôi nhìn xuống dưới. Bảo vệ với nĩa chống cháy nổ, cùng với một người đàn ông cao lớn. Xác sống đối đầu. Nhưng khi lũ thây ma nhảy lên và lao vào anh ta, bảo vệ lại sợ hãi, vứt bỏ nĩa chống nổ, quay đầu bỏ chạy. Nhưng một giây sau, lũ thây ma đã ném anh ta xuống đất. Meiji đã nhìn ngây ngốc rồi, ngồi dưới đất.
Đã ngã rồi. Nhanh chóng nổ nồi. Đó là Sambi. Phải làm sao? Nhà tôi có người mua đồ vẫn chưa về. Con người làm nhiều điều ác, sớm muộn gì cũng sẽ có quả báo. Đã đến giờ này rồi, còn nói gì nữa? Nhà ai có gạo và mì dư thừa? Tôi tính giá cao. Meiji nhìn điện thoại cũng bất đắc dĩ. Ai ngốc thế? Sẽ đặt cửa nhà mình vào lúc này. Bán đi. Còn tôi thì tiếp tục nhìn xuống dưới lầu. Cổng điện tử của cộng đồng từ từ đóng lại. Vừa rồi bị lão bảo vệ. Xác chết nam cao lang thang không mục đích ở cửa. Chúng ta đang gặp nguy hiểm. Meiji ngẩng đầu lên nhìn tôi với vẻ mặt nghi ngờ. Sau khi họ hết đạn và thức ăn, hóa ra chúng tôi có rất nhiều vật tư. Chuyện gì sẽ xảy ra? Tôi là người cứng lòng. Sợ cô mềm lòng. Một số điều tốt hơn là nên nói rõ ràng ngay bây giờ. Chúng ta nhất định không thể cứu người. Meiji nhướng mày. Gật đầu. Tôi làm gì? Cô xem tôi có giống Đức Mẹ Minh không? Khi tôi đọc tiểu thuyết, ghét nhất chính là Đức Mẹ. Tôi luôn cảm thấy nhẹ nhõm khi nghe những lời này. Không thể cứu người cũng đừng nói chuyện với chủ nhân. Cảm giác tồn tại càng thấp càng tốt. Đêm nay ngủ cũng không yên ổn. Bên tai luôn có đủ loại tiếng la hét quanh quẩn. Buổi sáng nắm tay nắm chân vào bếp. Nước và điện vẫn dùng được. Vì sự an toàn, tôi định dùng nước khoáng dự trữ. Vì sợ mùi nấu ăn bay ra ngoài, tôi chuyển lò điện tử vào phòng ngủ. Sau đó tôi nấu một nồi bún ốc lớn, để tôi và Meiji ăn đủ. Meiji đứng trong phòng khách, ngửi mùi hương. Cái gì? Thơm và hôi. Ăn cơm xong tôi tiếp tục đứng trước cửa sổ, đường phố vắng tanh. Chỉ có một số người có tư thế kỳ lạ đang đi bộ. Mới một đêm thôi, sao lại thành như vậy? Meiji thở dài. Tôi nhanh chóng kiểm tra thông tin trên mạng. Là đột nhiên xuất hiện nhiều khu vực cùng nhau bùng phát. Con đường lây nhiễm lúc đầu là gì? Thực ra chỉ có tôi biết. Phòng ngủ nó đến từ hư không. Chúng tôi rất cẩn thận. Rèm cửa luôn được kéo một nửa, chỉ để lại nửa kia quan sát tình hình bên ngoài. Ban đêm cũng không bật đèn, chỉ cầm đèn pin để chiếu sáng. Thức ăn không thiếu, nhưng chúng tôi cũng không dám làm thức ăn có mùi hôi, sợ mùi hương thu hút người khác. Trong 3 ngày này, bên ngoài ngày càng nhiều thây ma. Cơ thể họ đang thoái hóa, một số mức độ suy thoái bị mất nghiêm trọng. Chỉ và kéo cánh tay đi bộ. Nhìn nguyên liệu này, chỉ là sinh vật hữu cơ. Sớm muộn gì cũng thối rữa sạch sẽ. Lúc đó chúng ta có thể ra ngoài. Nhưng một số người không thể chờ đợi. Chỉ thấy một cô gái trẻ ở tòa nhà đối diện, đi về phía cổng khu phố với cây gậy bóng chày. Người phụ nữ nhìn trái nhìn phải. Một bên đến gần cổng. Cô ta đi làm gì vậy? Ở nhà hết đồ ăn rồi. Người phụ nữ đang nói chuyện đã đến cổng. Trải bằng thẻ điện tử. Cửa mở ra với một tiếng nhỏ giọt. Sau gian hàng an ninh, đột nhiên xuất hiện một cái màu xám biến dị Sambi. Người phụ nữ sợ hãi hét lên, quay đầu lại và chạy đến bãi đỗ xe. Bởi vì tiếng kêu quá lớn, thu hút đến bên phải một đám thây ma đuổi theo. Khi người phụ nữ muốn lên xe thành công, nhưng lại bị đám thây ma đuổi tới đánh ngã. Cá nhân tôi đang xem, quay đầu đi. Nhưng ở tầng đối diện lại truyền đến một tiếng khóc. Con gái tôi. Cô ấy khóc tôi rất buồn. Mặc dù rất buồn, nhưng một số hộ gia đình không muốn. Ngoài cửa sổ có tiếng la hét. Khóc cái gì? Không còn nữa sao? Muốn chết cũng không sao. Đừng kéo mọi người cùng chết. Đây là chiến binh đầu tiên muốn thoát khỏi nhà tù. Thất bại của cô ấy là trên khu phố. Một đám mây thấp bao phủ. Mấy ngày liên tiếp, trong khu phố không còn thấy bóng người sống nữa. Cho đến ngày đó, đó là ngày thứ 7 khi lũ thây ma bùng phát. Hôm nay tôi cầm một bát bún ốc hấp. Vừa nói chuyện vừa quan sát ngoài cửa sổ. Ở đó xuất hiện một người sống. Tôi bảo Meiji đến xem. Meiji cầm bát đến bên cửa sổ. Nhưng khi cô ấy nhìn ra ngoài cửa sổ, nhưng lại thốt lên, ôi trời ơi, anh ấy là anh trai đó. Anh trai nào? Ôi, cô quên rồi sao? Lầu màu xám và trắng. Nghe cô ta nói vậy, cuối cùng tôi cũng tìm lại được một ký ức xa xôi. Trước đó, vào đêm trước khi thây ma bùng phát, chúng tôi ở nhà hàng lầu gần khu vực, gặp 2 người mặc đồ xám. Người đàn ông trẻ mặc đồ trắng, anh trai cầm gậy bóng chày màu, chậm rãi đến gần cổng cộng đồng. Nhưng trước cánh cửa phía trước, nhưng có một con thây ma ở cửa quanh quẩn. Trái tim của tôi và Meiji đều run lên, xem tình huống này chắc chắn phải va chạm. Hắn muốn. Tôi nghĩ, có lẽ hắn ta chỉ muốn làm khó. Chiến binh thực sự, dám đối mặt với cuộc sống ảm đạm, dám chính thức đổ máu. Tôi không thèm để ý đến lời nói nhảm nhí của cô ta, tiếp tục theo dõi tình hình dưới đây.
Tiếng bước chân của tiểu ca áo xám cuối cùng cũng làm kinh động thây ma. Hắn lao tới với tốc độ đáng kinh ngạc. Mắt thấy sắc máu bắn tung tóe 3 thước, tôi rời khỏi tầm nhìn. Meiji điên cuồng lắc tôi, cô xem nhé. Nhìn này, tôi nghi ngờ nhìn xuống. Xác sống đã ngã xuống rồi, thằng nhóc đang nhìn xuống đầu nó. Chuyện gì vừa rồi? Meiji phấn khích giơ tay che giấu. Vừa rồi, hắn một lần như vậy, ngay đầu của thây ma. Sau đó thây ma ngã xuống. Đầu tôi động lòng. Rất nhiều phim về thây ma đều ở trong đầu. Túi được đặt làm điểm yếu của thây ma. Khi tôi nhìn xuống, hắn ta đang theo dõi chúng tôi. Ra khỏi cửa tiểu khu, lên một chiếc xe địa hình và đi. Đến đêm, tôi mới thấy người bạn nhỏ đó trở về. Lần này hắn ta lái một chiếc xe chuyển phát nhanh. Trên đó có mấy hộp vật tư. Hắn ta lái xe chuyển phát nhanh thẳng xuống tầng dưới của đơn vị, lấy ra một cái bộ đàm nói gì đó. Vài phút nữa, chỉ thấy tên tiểu ca áo trắng kia xuống tầng 5. Hai người chuyển từng kiện vật tư trên xe xuống. Lần này họ thu hoạch tốt. Những vật liệu này có thể hỗ trợ trong một thời gian dài. Chọn lọc tự nhiên. Sự sống còn của kẻ mạnh nhất. Meiji thở dài. Mấy ngày tới, trong tiểu khu lại có người liên tục làm việc. Một em trai ra ngoài tìm đồ tiếp tế. Đáng tiếc không phải ai cũng có may mắn như vậy. Một người đàn ông vì chiếc xe quá lớn, không thể vào khu vực. Khi anh ta mang đồ tiếp tế ở cửa, bị tấn công bởi xác sống chạy ra ngoài, trực tiếp biến thành thây ma. Hôm nay đã là ngày thứ 15 dịch bệnh bùng phát. Mạng trong thành phố bị ngắt. Mọi người không còn có thể lấy thông tin từ Internet. Ngày 16 thành phố không còn cửa hàng nữa. Đêm tối không đáy. Ngày thứ 17, ngay cả vòi nước cũng bị hỏng. Vào ngày thứ 18, trên bầu trời, lần đầu tiên có tiếng chuông gió của trực thăng. Âm thanh này làm mất nước và mất điện, làm cho những người tuyệt vọng nhìn thấy một tia hy vọng. Tuy nhiên, máy bay trực thăng chỉ ở lại khu vực này vài phút, rất nhanh rời đi. Đêm đó tôi ngủ ngon. Khu phố luôn yên tĩnh, đột nhiên có tiếng động. Tôi bị đánh thức. Tôi nắm tay nắm chân đến bên cửa sổ. May mà bầu trời vẫn chưa tối, có thể nhìn thấy một chút tình huống bên ngoài. Chưa xem kỹ với tôi, chỉ nghe một tiếng hét không sao. Sau đó là tiếng mọi thứ rơi xuống đất. Meiji cũng đến rồi, sao vậy? Tôi rất bất đắc dĩ. Có người nhảy lầu. Meiji không nói nữa, mà là dùng tay che chặt miệng. Trong khu phố truyền đến tiếng khóc của một người phụ nữ, khóc rồi lại biến thành cười. Không lâu nữa, cô ta bị những cư dân khác chửi bới. Cô có bệnh không? Có thể không hại người được không? Có biết chuyện này sẽ dẫn đến lũ thây ma không? Và thay vì dừng lại, ngược lại càng phát điên cười ha ha. Cô phải chết, tôi cũng phải chết. Chúng ta đều phải chết. Ngày càng có nhiều thây ma bị âm thanh này trói buộc, dùng thân thể vô thức đập vào cửa. Không, họ sẽ phá cửa. Có một người thuê nhà cáu kỉnh mắng muốn chết à? Ngay lúc này, người phụ nữ rơi từ trên cao xuống. Sau một tiếng động, khu phố trở nên im lặng. Meiji mắt ngấn lệ nhìn, như vậy không còn nữa. Trong lòng tôi cũng không dễ chịu, không có điện nước, không có thức ăn, cả về thể chất và tâm lý đều không chịu nổi. Ngươi nói ta người này có phải quá ích kỷ không? Meiji sửng sốt 2 giây, cô là một con người, không phải đấng cứu thế. Đừng nghĩ nữa. Tôi biết cô ấy đang an ủi tôi, nhẹ nhàng bấm 2 cái đầu. Đêm nay tôi ngủ không ngon lắm. Trong mơ luôn có một người phụ nữ không nhìn rõ mặt, khóc. Ngày hôm sau, tôi bị đánh thức bởi một tiếng động lạ. Âm thanh này là tiếng súng. Tôi nhanh chóng đến bên cửa sổ, nhìn thấy mấy chiếc xe quân đội đang đậu ở cổng khu vực. Một người đàn ông cầm loa phóng thanh. Chúng tôi đã thiết lập vùng an toàn. Chúng tôi ở đây để đưa các bạn đến khu vực an toàn. Vùng an toàn, cô cảm thấy an toàn chứ? Chúng tôi an toàn nhất ở đây. Kể từ khi thây ma bùng phát, cướp nhà là rất nhiều. Không biết sao, tôi luôn cảm thấy những người này không đúng lắm. Nhưng chẳng bao lâu nữa có người từ trên lầu xuống. Thậm chí có cả những người già yếu. Cũng may là không có gì xảy ra. Quân đội đưa những người sống sót lên xe tải, trực tiếp rời đi. Tôi và Meiji không có ý định rời đi. Vật liệu lái xe an toàn, không nhất thiết phải giàu hơn những gì chúng ta có. Đã hơn 2 tháng kể từ khi thây ma bùng phát, Meiji và tôi cuối cùng đã quyết định có một bữa ăn ngon. Hai chúng tôi làm một bàn đầy đồ ăn ngon. Ăn cơm xong Meiji đến trước cửa sổ, lại là hắn ta vẫn chưa đi. Tôi nhanh chóng đến cửa sổ kiểm tra, nhìn thấy tiểu ca áo xám đã đến bên cửa lớn. Thật kỳ lạ, lần trước họ có nhiều xúc xắc như vậy. Tại sao lại mạo hiểm tính mạng của mình? Hầu như không có nước trong nguồn cung cấp mà họ lấy. Thằng nhóc đó sắp đưa tay đẩy cửa. Đột nhiên có một cái thây ma xông ra. Anh trai mất cảnh giác lấy gậy bóng chày chặn lại.
Xác sống cắn vào cánh tay hắn. Cây gậy bóng chày cũng rơi xuống đất. Vòng tròn bất đắc dĩ thở dài, trời đều mắt xanh. Đừng vội nguyền rủa người ta, nhìn kỹ đi. Thì ra, anh trai đó có một cuốn sách được buộc bằng băng keo trên cánh tay. Tạp chí dày. Xác sống không thể cắn được da thịt của hắn. Áo xám tiểu ca một bên cùng thây ma bế tắc, cố gắng nhặt cây gậy bóng chày bằng tay trái. Anh ấy đã thử nhiều lần nhưng không thành công. Meiji quay đầu chạy vào bếp. Tôi chặn cô ta lại, làm gì? Nguyệt Nguyệt giúp hắn một tay đi. Chỉ một lần này thôi. Màu sắc đẹp này, cô thật muốn nhìn hắn chết trên đường phố. Cô có chịu không? Sau đó, Meiji lấy một cái chảo từ nhà bếp. Cô làm gì thế? Meiji chỉ bất chấp mở cửa sổ, ném cái chảo xuống, lại nhanh chóng đóng cửa sổ lại. Nồi rơi xuống đất, phát ra một tiếng động lớn. Xác sống đột nhiên ngừng tụ một chút, làm cho khoảnh khắc này, tiểu ca dùng tay trái nắm lấy cây gậy bóng chày trên mặt đất, trực tiếp mở cho thây ma. Không biết ảo giác của tôi là gì, trước khi người đàn ông rời đi, không nhìn về phía chúng tôi. Meiji ngồi trên mặt đất thở hổn hển, trông sợ hãi và phấn khích. Đứng tốt, lần sau đừng làm nữa. Meiji không nhịn được cười. Ngày hôm sau khi nấu ăn, nghĩ đến việc đặt rau mùi tươi, tôi liền nói với Meiji, cô ra sân thượng bóp một ít rau mùi. Chúng tôi làm món súp hoa trứng. Meiji vui vẻ lên đường lấy đi rồi. Trong vòng chưa đầy 1 phút, cô ta đã quay lại, trong mắt đầy sợ hãi. Có cái gì đó ở hậu trường. Tên cảnh sát trong lòng tôi. Cái gì? Hình như là máy bay không người lái. Tôi nghe xong lập tức cảm thấy tình hình nghiêm trọng. Nhanh lên mái nhà. Trung tâm hậu trường của Nhiên có một cái máy bay không người lái. Xin lỗi, xung quanh không có gì bất thường để đưa máy bay lên khỏi mặt đất. Máy bay rơi một cái hộp. Tôi mở cái hộp ra. Bên trong là một bộ đàm. Cảm ơn sự giúp đỡ của các bạn. Tôi là người hôm qua ra ngoài tìm người không có tiền. Tên tôi là Mao Bất Phàm. Người sống với tôi là bạn tôi. Tên hắn là Joan. Các người nguy hiểm. Có một người trong đơn vị của bạn. Anh ấy đã ở trước cửa nhà bạn rồi. Sau một hồi, hắn buộc một sợi dây thừng trên ban công nhà mình để tắm. Đầu buộc vào eo mình. Bắt đầu leo núi rồi. Tôi và Meiji nhìn nhau, nhìn thấy nỗi sợ hãi trong mắt nhau. Để giải quyết vấn đề này, tôi nói chuyện với bạn gái bên cửa sổ. Có màng chống nổ trên cửa sổ. Sân thượng có lưới điện, trừ khi nó có cánh để bay. Nếu không thì làm sao có thể vào được. Ngay khi tôi muốn nói chuyện, bộ đàm trong tay lại truyền đến âm thanh của tòa nhà đối diện. Hai người đẹp, có một người ở tuổi 33, dây an toàn được buộc vào cửa sổ ở tầng trên. Đã sợ hãi rồi. Chú ý an toàn. Tôi nhìn ra cửa sổ. Mau cầm vũ khí đi lên mái nhà. Nửa tiếng trôi qua, một bóng người trèo lên biển chỉ đường. Meiji đặt cột đèn pin, đấm vào mặt hắn. Đó là một khuôn mặt hoàn toàn xa lạ với chúng tôi. Mắt của người đàn ông bị đánh đều nhắm lại. Tôi ra hiệu cho Meiji tắt đèn pin. Hắn vừa mới mở mắt, nhìn thấy trên sân thượng có một hỗn hợp mật ong, dây thép gai, thể hiện vẻ mặt tuyệt vọng. Meiji mỉm cười nhắc nhở đừng chạm vào. Những thứ này đều có điện. Hắn rõ ràng đã thắng, giọng nói cũng mang theo tiếng khóc. Làm ơn, hãy thương xót tôi. Tôi đã không ăn trong 2 ngày. Sao anh biết nhà chúng tôi có người? Sao anh biết chúng tôi có hàng? Tôi đã thấy khi các cô chuyển đồ. Làm ơn. Tôi cầm cây gậy bóng chày lên và đi về phía người đàn ông. Meiji nắm lấy cánh tay tôi. Khi anh ấy vừa lên đây, không phải là muốn xin chúng ta cho hắn một ít đồ ăn. Đối với loại tội phạm cố gắng giết người này, nâng cây gậy bóng chày lên. Nếu không anh sẽ tự đi xuống. Nếu không tôi sẽ đánh anh. Tự chọn đi. Đàn ông nhìn thấy thái độ của tôi, đột nhiên dữ dội. Không nói một lời, anh trèo xuống từ trên sân thượng. Meiji vẫn còn thắc mắc. Hắn đi rồi. Hắn muốn gì? Khi tôi cũng đang suy nghĩ, có một tiếng động lớn ở dưới lầu. Sau đó là một tiếng hét đau đớn. Tôi chạy nhanh đến cửa sổ và nhìn xuống. Bộ đàm lại phát ra tiếng động. Hai người đẹp. Làm tốt lắm. Lần này là dùng chảo phải không? Giờ anh ta đâu? Đùa đấy. Hắn đang lang thang bên ngoài. Sau đó suy nghĩ cẩn thận, cuối cùng cũng hiểu chuyện gì đã xảy ra. Người đàn ông thấy sân thượng không thể xuyên qua được, vì vậy muốn đập vỡ kính để vào. Không ngờ kính bị dán bằng chống nổ lại. Hắn không thể ngừng rơi xuống. Ý nghĩ rằng hắn thực sự đang rơi xuống đó. Tôi chỉ cảm thấy buồn nôn. Meiji sợ hãi. Cô có nói anh ta đâm chết không? Thực ra trong lòng tôi cũng đang lo lắng. Đêm khuya rồi, tôi thức dậy từ giấc mơ, phát hiện bên ngoài còn đang mưa to. Tiếng mưa liên tục. Mưa này không nhỏ đâu. Để phòng ngừa, tôi đến sân thượng để kiểm tra. Tìm thấy một máy bay không người lái ở giữa. Tôi nhặt nó lên. Nhìn thấy 2 chai cốc treo bên dưới.
Ăn gà muộn. Sau sự việc, chúng tôi và Mao Bất Phàm, họ đã tạo ra một kết nối tuyệt vời. Có lần chúng tôi tặng họ nửa túi cánh gà. Họ nướng 8 cái và gửi lại cho chúng tôi. Mùa thu đến rồi, mưa không ngừng. Thời tiết dần trở lạnh. Xác sống cũng đã xảy ra một số thay đổi gây hại. Sammy không có ý nghĩ mong đợi đâu. Ngược lại có vẻ hưng phấn. Tôi không biết điều đó có nghĩa là gì. Chỉ mơ hồ cảm thấy không rõ. Điều đáng để vui vẻ là nước sinh hoạt đầy đủ. Chúng ta có thể tắm mỗi tuần một lần. Mấy ngày liền không có gì mới xảy ra. Cho đến ngày đó, chúng tôi lại nghe thấy tiếng súng quen thuộc. Bên cạnh chiếc xe tải ở tầng dưới, có một nhóm binh lính cầm súng. Tại sao tôi nghĩ họ kỳ lạ? Một người đàn ông chĩa súng vào một người sống sót. Đừng cử động, súng không có mắt đâu. Một người sống sót bên cạnh hỏi anh ta một cách sợ hãi. Các ngươi không phải quân nhân sao? Đưa chúng tôi đi đâu? Trả lời hắn là một tiếng súng lạnh lẽo. Meiji hoảng sợ, họ không phải là quân nhân. Những người lần đầu tiên đi với họ có phải đã hết rồi không? Sau đó, bọn cướp bắt đầu tìm kiếm hành lý của những người sống sót. Bánh mì, bánh quy nén. Tất cả đều bị móc. Lại một tiếng súng nữa. Mấy người nằm trong vũng máu. Những người này hình như đều biết. Tôi không nỡ nói thêm nữa. Lúc này, một người đàn ông trung niên trong số những người sống sót đã đến. Đừng làm tôi sợ, khu phố này còn có người. Họ có điệu nhảy, có rất nhiều điệu nhảy. Tôi chợt nhận ra, trái tim bỗng nhiên đập mạnh. Tôi ngẩng đầu lên nhìn Meiji. Cô ấy ngạc nhiên, trong mắt đầy sợ hãi. Tôi mở miệng. Đang định nói chuyện, tên cướp đã đến bên những người sống sót. Cô nói gì với nó? Nói lại đi. Có người có vật tư, có rất nhiều vật tư. Không, đừng giết tôi. Là cái nào? Không nói được. Lão tử giết các ngươi. Hắn run rẩy giơ tay ra hiệu một chút. Hắn không chỉ về phía chúng tôi. Tôi chỉ muốn thở phào nhẹ nhõm. Trái tim lại nhắc đến rồi, rộng khàn rồi. Ngón tay của hắn chính là hộ mà Mao Bất Phàm đang ở. Giờ nghĩ đi. Mao Bất Phàm, việc họ bị lộ là điều được mong đợi. Tôi và Meiji không ra khỏi nhà. Mao Bất Phàm đang ở trước mắt mọi người, mang về nhiều đồ tiếp tế, không bị người khác nhớ mới lạ. Nghe chưa? Có một con cừu béo trên lầu. Meiji vội vàng làm sao bây giờ? Cô ta quay đầu lại muốn lấy bộ đàm, nhưng tôi đã ngăn không cho dùng lửa đó. Người sẽ lên sớm thôi. Bây giờ với bộ đàm, chúng ta cũng sẽ bị lộ. Vậy thì sao? Mao Bất Phàm không phải là rất có thể đánh sao? Có lẽ anh ấy có thể xử lý được. Hắn có thể đánh, nhưng mà người ta có súng. Tôi không biết. Mái tóc tay không? Khó đối phó với súng lạnh. Nhưng đến bây giờ, tôi có thể làm gì? Bên kia truyền đến tiếng đập cửa mơ hồ. Mở cửa. Không mở cửa, tôi sẽ tháo nó ra. Sau đó là tiếng cửa vỡ. Meiji mặt buồn bã. Có lẽ lúc này sẽ lạnh rồi. Cô nói đi, chúng ta có cần phải lợi dụng mặt trăng đen gió cao không? Cho họ một bài thơ. Nhà để xe ở tầng dưới nhanh chóng chất đầy đồ tiếp tế. Sau đó họ lên xe và lái đi. Meiji không thể chờ đợi để lấy bộ đàm. Các người còn sống không? Không có hồi âm. Họ đã bị giết. Tôi thở dài. Tâm trạng vô cùng nặng nề. Bộ đàm bỗng nhiên vang lên. Ai bị giết? Là giọng nói của Mao Bất Phàm. Meiji vui mừng. Các người không chết đâu. Vậy anh ở đâu? Hai người đẹp. Chúng tôi đang ở trên mái nhà. Ở đây gió quá. Sợ quá. Con nói chuyện tử tế không được sao? Các người đang ở đâu? Sau khi Mao Bất Phàm giải thích, cuối cùng tôi cũng hiểu chuyện gì đang xảy ra. Mao Bất Phàm và bạn của anh ta ở đơn vị này, mỗi người có một căn nhà. Họ biết điều đó trước mắt mọi người. Vận chuyển hàng hóa sẽ trở thành nơi quan trọng. Vậy, chỉ chuyển vật tư đến tầng 3 nơi Mao Bất Phàm ở. Đến đêm, đang lén chuyển vật tư, chuyển đến tầng 5 của bạn anh ta, chỉ để lại không nhiều vật tư trên tầng 3. Tôi thực sự ngưỡng mộ họ. Làm tốt lắm. Trái tim của sự thờ ơ phải chống lại. Chúng tôi đã lên kế hoạch từ đầu rồi. Mùa đông sắp đến rồi. Đêm khuya khó ngủ. Lương cảm thấy lông không thiếu sợ hãi mùa đông sắp đến rồi. Như một phòng tắm đáng ngại. Hôm đó là trận tuyết đầu tiên kể từ đầu mùa đông. Thế giới này khi nào mới có thể tốt? Có lẽ sau khi tuyết rơi này sẽ tốt hơn. Cô xem tuyết hoa trắng đẹp làm sao? Tôi đang định nói. Ở xa bỗng nhiên có tiếng nổ chói tai. Tôi nhanh chóng nhìn xuống. Nhìn thấy một đội quân không nhỏ đang tiến hành quét xác sống bên thành phố. Meiji nhìn tôi không chắc chắn. Họ là ai? Họ không phải là cướp chứ? Quy mô này chắc là quân nhân chính quy rồi. Lúc này, bầu trời thành phố đột nhiên vang lên tiếng. Tôi ngạc nhiên. Điện đã trở lại. Rất nhiều người vẫn còn sống. Đến tối,
Meiji đột nhiên cầm điện thoại di động đi ra. Sao thế? Anh trai tôi gọi rồi. Anh trai của Meiji đang ở thành phố, hỗ trợ các chuyên gia virus hàng đầu. Anh ấy gọi vào giờ này. Có thể là biết được thông tin quan trọng gì đó. Một thời gian dài sau khi điện thoại được kết nối, trong điện thoại chỉ phát ra tiếng ồn linh tinh. Vậy tay vì anh trai Meiji muốn tìm dấu vết của tín hiệu trong không khí. Có phải là Meiji không? Anh ơi, là em đây, anh có sao không? Bố mẹ sao rồi? Ổn hết. Còn em thì sao? Em ở thành phố với Nguyệt Nguyệt. Giờ chúng em đã an toàn. Thành phố của em không an toàn. Sắp phải dùng vũ khí hạng nặng bày đôi phụ trợ, xác sống đột biến. Bên anh sẽ sớm trở thành đống đổ nát. Quân đội đang tiến lên. Có thể ngày mai sẽ đến. Vậy em và Nguyệt Nguyệt thì sao? Địa chỉ cụ thể của em ở đâu? Anh sẽ đón các em. Meiji hơi dò dự, nhìn lên tôi. Tôi gật đầu với cô ta. Ngày mai là trực thăng đến đón các em. Bay lơ lửng giữa không trung. Cần leo lên thang an toàn để lên máy bay. Đừng mang quá nhiều đồ. Hãy nhớ rằng sau đó tín hiệu trở nên không ổn định. Tôi nghiêm túc nhìn Meiji nhanh chóng thu dọn đồ đạc. Chúng tôi tìm ra 2 cái vali, mang theo quần áo và đồ vệ sinh cá nhân và thức ăn và nước uống. Mọi thứ đã sẵn sàng. Meiji đột nhiên ấp úng. Sao vậy? Còn Mao Bất Phàm và bạn bè thì sao? Tôi thực sự không nghĩ về vấn đề này. Sau thời gian này bên nhau, chúng tôi đã có một tình bạn tuyệt vời. Chúng tôi giúp đỡ lẫn nhau trong những ngày cuối cùng. Đây là duyên phận hiếm có. Nhưng nếu muốn cứu họ, nghĩa là ngày mai phải cùng chúng tôi làm trực thăng rời đi. Tôi đang vật lộn với máy nghỉ mát, bỗng nhiên nhớ ra 2 người đẹp. Cả làng đã chết, cô biết không? Tôi đã có một khoảnh khắc nói với họ những gì vừa xảy ra. Có thể chạm vào trực thăng để đón người đẹp. Các cô thật là người đẹp. Ngày hôm sau vừa sáng, 4 người chúng tôi lên sân thượng, lo lắng chờ đợi. Ngay sau đó tôi nghe thấy tiếng trực thăng. Khi chúng ta đến vùng an toàn, anh trai của Meiji đã nói với tôi điều gì đó quan trọng. Chúng tôi dự định tiêu diệt xác sống. Bây giờ nguồn cũng đã được tìm thấy. Sẽ không còn thây ma mới nữa. Sắp kết thúc rồi. Thật sao? Nguồn đã tìm thấy rồi. Anh trai của Meiji đâu? Lộ ra một biểu cảm rất phức tạp, như ghét và như tiếc nuối. Ngoài trại, 2 người lính với đạn thật đang nén lại. Một phụ nữ, hắn đang cười, tôi đã làm được. Tôi thực sự đã làm được rồi ha ha.